Son, từ những ngày đầu tiên em gặp anh đến bây giờ, cái hình ảnh của anh ở trong trái tim em là một người đàn ông rất là mạnh mẽ. Anh luôn bên cạnh em lúc mà em cảm thấy mình cô đơn nhất. Anh cho em cái cảm giác được an toàn. Ở ngoài kia công việc khiến em rất là suy nghĩ rất là nhiều, nhưng mà khi mà mỗi đêm về có anh, em cảm thấy mọi điều như không là gì cả. Cảm ơn anh đã đến bên cạnh em, đã giúp em vượt qua tất cả. Em cảm thấy mình thực sự là một người rất là may mắn khi em đã gặp được anh. Em cảm ơn anh nhiều lắm. John à, yêu anh. I love John. I love John. I love John. I love John. Anh có đồng ý làm bạn trai của em không?